Mình thấy ở đây là khá là thoải mái, nhân viên cũng khá là hòa đồng, cởi mở. Đây là khá là tình cảm. Vâng, thế cái vùng mà da mà đã vừa mới triệt trong buổi đầu tiên ấy thì anh có cảm thấy đau rát hay châm chích gì không? Không, mình thấy bình thường ạ. Vâng, với kết quả hiện tại thì buổi đầu tiên như thế này thì anh có hài lòng không ạ? Khá là hài lòng.